Những hình ảnh mới nhất cầu Tân An chính thức thông xe, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp Ủy ban nhân dân tỉnh Long An tổ chức lễ thông xe cầu Tân An bắt qua sông Vàm Cỏ Tây, sáng ngày 7 tháng 6, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp Ủy ban nhân dân tỉnh Long An tổ chức lễ thông xe cầu Tân An mới bắt qua sông Vàm Cỏ Tây, nối hai bờ Bắc Nam, giải quyết điểm nghẽn khu vực nội ô thành phố Tân An. Cầu Tân An mới được xây dựng tại KM 1947 cộng 182 trên quốc lộ 1 thuộc phường 2 và phường 5, thành phố Tân An, khởi công tháng 9 năm 2019. Dự án có tổng chiều dài toàn tuyến khoảng 1.046m, trong đó phần cầu dài 301m, rộng 12m, hai làn xe cơ giới, được thiết kế vĩnh cửu bằng bê tông cốt thép dự ứng lực, vận tốc thiết kế 60km trên giờ. Nhịp chính của cầu có kết cấu thép dạng vòng mạng lưới với chiều dài 63m. Cầu nằm bên phải tuyến hướng miền Tây đi thành phố Hồ Chí Minh, với kinh phí 110 tỷ đồng. Cùng thời điểm này, 5 cầu gồm Mỏ Heo, Kênh T-62, Kênh T-4, Kênh T-2 và Kênh T-61. Mỗi cầu rộng 9 mét được xây dựng trên tuyến N-1 thuộc địa bàn các huyện Đức Huệ và Thành Hóa, Long An, cũng được thông xe đưa vào sử dụng. Theo Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ, tổng giá trị hợp đồng của 6 cầu trên địa bàn tỉnh Long An khoảng 165 tỷ đồng, trong đó cầu Tân An 110 tỷ đồng, 5 cầu trên quầy LN khoảng 55 tỷ đồng, Đồng thời, Thứ trưởng Lê Đình Thọ đánh giá cao việc hoàn thành và đưa vào khai thác cầu Tân An và năm cầu trên tuyến N1 của địa bàn tỉnh Long An sẽ xóa bỏ các điểm nghẽn về ủng tắc và an toàn giao thông. Qua đó, từng bước hoàn thiện hệ thống kết cấu hạ tầng giao thông từ thanh thị đến nông thôn, kết nối vùng sâu vùng xa, gồm các huyện nghèo biên giới, giáp nước bạn Campuchia, tạo đà kết nối các tuyến vận tải nhằm đưa được hàng hóa tiếp cận nhanh về các trung tâm chế biến và tiêu thụ của tỉnh. Ông Trần Văn Cần Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải Long An phối hợp ban cuộc LDA 6 quản lý khai thác cầu Tân An mới đạt hiệu quả, đồng thời thường xuyên ghi tu, bảo dưỡng cầu đảm bảo an toàn giao thông. Một số hình ảnh tại lễ thông xe cầu Tân An mới.